Giải mã phản ứng hóa học giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải trong Em đẹp hơn cả sao trời, chênh lệch chiều cao 24cm trở thành ngôn ngữ hình ảnh xúc động nhất, với dáng đi rón rén bướng bỉnh của Đàm Tùng Vận và dáng đi uyển chuyển nhẹ nhàng của Hứa Khải, tạo nên một cú hích song phương hiếm có trong những bộ phim tình cảm ngọt ngào. Từ nụ hôn đầu hình chiếc nhẫn đến tấm thiệp ố vàng trao bên giường bệnh, cặp đôi này chứng minh từng chi tiết rằng tình yêu đích thực chính là sự đầu hàng tự nguyện của kẻ mạnh và là hành trình của hai trái tim xích lại gần nhau. Khi Đàm Tùng Vận kiễng chân hôn Hứa Khải, cả màn ảnh như tràn ngập một luồng điện ngọt ngào. Làm thế nào mà cặp đôi chênh lệch chiều cao 24cm này lại có thể phá vỡ khuôn mẫu của những bộ phim tình cảm ngọt ngào, trở thành màn dạo đầu tình yêu trong lòng khán giả. Từ nụ hôn nhẹ nhàng đến sự chăm sóc tận tình bên giường bệnh, phản ứng hóa học của họ là kết quả của sự dàn dựng tỉ mỉ của đạo diễn và sự cống hiến hết mình của các diễn viên. Cảnh hôn nhẹ nhàng, khoảng cách vật lý tạo nên điểm nhấn cảm xúc. Đạo diễn đã biến khoảng cách chiều cao 24cm thành ngôn ngữ hình ảnh xúc động nhất. Cái cổ thẳng, cứng rắn của Đàm Tùng Vận khi cô kiễng chân và đường cong thoải mái của xương sống Hứa Khải khi anh cúi xuống thể hiện một cú lao hai chiều. Những cảnh cận cảnh được chiếu sáng nhẹ nhàng, hàng mi rung động và nhịp thở đều đều khiến nụ hôn độc đáo này trở thành khoảnh khắc giàu cảm xúc nhất của toàn bộ bộ phim. Sự tương phản tạo ra bởi chênh lệch chiều cao này được thể hiện qua sự phối hợp vật lý. Khi bóng của Hứa Khải hoàn toàn bao phủ Đàm Tùng Vận, sự căng thẳng về mặt bố cục được tạo ra mạnh mẽ hơn nhiều so với một bức tường đồng truyền thống. Nhà thiết kế ánh sáng đã cố tình áp dụng một vầng hào quang hình vòng tròn vào khoảnh khắc môi hai người chạm vào nhau, biến khoảng cách vật lý thành một ẩn dụ cho sự kết nối cảm xúc. Câu chuyện về sự khác biệt chiều cao, từ cảnh hôn nhau đến người giám hộ bên giường bệnh, cảnh truyền bài trên giường bệnh trong chương ngoại truyện gợi nhớ một cách rõ nét đến cảnh hôn trước đó. Những chuyển động tiến hóa của Hứa Khải từ cúi xuống trong lúc tán tỉnh đến nửa quỳ gối trong khoảnh khắc quyết định hé lộ sự thay đổi căn bản trong mối quan hệ của họ. Lá bài khắc dòng chữ "Xin hãy tha thứ cho cuộc sống phóng khoáng và tự do của anh", tạo nên một sự kết hợp thị giác và thính giác với vòng sáng tối trong suốt nụ hôn, hoàn thiện sự chuyển đổi từ sức hút thể xác sang sự cộng hưởng tâm hồn. Trong bối cảnh của một bộ phim tâm lý công sở, sự chênh lệch chiều cao khéo léo hóa giải sự lạnh lùng của chiến tranh thương mại. Nhà đầu tư của Hứa Khải càng quyết đoán và hung hăng trong bộ vest và cà vạt, đường cong của cà vạt càng dịu dàng buông xuống khi anh nhìn xuống Đàm Tùng Vận. Sự tương phản này đã thành công tạo nên một nhân vật ba chiều với tinh thần trẻ trung ẩn chứa bên trong vẻ ngoài nghiêm nghị, phá vỡ khuôn mẫu truyền thống của một CEO bá đạo. Hậu trường, sự chuyên nghiệp định hình lại các điều kiện bẩm sinh. Cảnh quay tại trường quay cho thấy Hứa Khải đã tập đứng kiễng chân trong 2 tuần với bao cát buộc trên vai để giữ thăng bằng, trong khi Du Cai phải điều chỉnh góc nghiêng cổ một cách chính xác để tránh bất kỳ khuyết điểm nào. Khi quay từ góc thấp hướng lên trên, đạo diễn phải đảm bảo ống kính làm nổi bật sự chênh lệch chiều cao mà không che khuất biểu cảm tinh tế trong mắt các diễn viên. Đội ngũ phục trang đã tiết lộ bí quyết cân bằng của họ. Giày đế xuồng của Đàm Tùng Vận và giày bệt của Hứa Khải tạo nên sự cân bằng động, thậm chí còn phải tính đến sự khác biệt trong sải chân của họ trong các cảnh cháy. Những chi tiết này khẳng định chân lý của nghệ thuật biểu diễn. Sự khác biệt về ngoại hình không bao giờ là rào cản, mà là chất liệu sáng tạo đang chờ được khai phá. Sự kết hợp của cảm xúc CP, nguồn cảm hứng cho bộ phim tâm lý đô thị Em đẹp hơn ánh sao, chứng minh rằng việc tạo ra CP thành công đòi hỏi 3 bước tiến triển. Thứ nhất, sự chênh lệch chiều cao được tượng trưng hóa, và việc rón rén khom lưng trở thành biểu hiện của chủ động cảm xúc. Thứ hai, việc lập lịch liên tục được thiết lập để ngôn ngữ cơ thể chủ chốt được thể hiện xuyên suốt các nút thắt của cốt truyện. Điều quan trọng nhất là gỡ bỏ nhãn mác cho cách diễn dài. Động tác khom lưng của Hứa Khải không bao giờ là dấu hiệu của sự yếu đuối, mà là tư thế tự nguyện hạ thấp kẻ mạnh. Khi Hàn Đình Già trao lại tấm thiệp ố vàng trên giường bệnh, khoảng cách chiều cao 24cm cuối cùng đã hoàn thành mục đích cốt truyện của nó. Tình yêu đích thực không bao giờ được định nghĩa bằng khoảng cách địa lý, mà bằng quỹ đạo của hai trái tim xích lại gần nhau. Đây có lẽ là bài học quý giá nhất mà bộ phim để lại cho ngành công nghiệp. Giữa làn sóng phim tình cảm sướt mướt, khuôn mẫu, sự chân thành luôn là đỉnh cao của diễn xuất. Hơi thở tình yêu, phân tích phim thần tượng thành bản ghi âm nhịp đập trái tim con người. Trong khi các đoàn phim khác đang sử dụng cảnh hôn tuyết để thu hút lượt tìm kiếm, thì cảnh hot nhất của Em đẹp hơn ánh sao lại là cảnh văn phòng lúc 3 giờ sáng. Kỷ Hành do Đàm Tùng Vận thủ vai, mệt mỏi đến mức ngủ thiếp đi trên bàn làm việc. Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai, khởi bộ vest định mặc cho cô, nhưng lại nín thở ngay khi góc áo chạm vào hàng mi của cô. Máy quay chĩa thẳng vào đôi tai đỏ ửng và những ngón tay hơi run rẩy của anh lơ lửng trong không trung. Khoảng trống chưa hoàn thiện này khiến chân người ta yếu hơn 10 cảnh đập tường. Đáng chú ý hơn nữa là cảnh họ cùng nhau che ô dưới mưa.
Trong khi Hứa Khải phàn nàn về mái tóc mái ướt sũng của Đàm Tùng Vận, anh nghiêng chiếc ô về phía cô bằng tay phải, ngâm mình nửa người dưới mưa. Đoạn video ghi lại cảnh đôi vai ướt sũng và nụ cười không thể kiềm chế khi Đàm Tùng Vận liếc nhìn anh đã được cư dân mạng tua lại chậm rãi thành một video tổng hợp, tim đập như kính hiển vi. Với hàng triệu lượt xem, khán giả từ lâu đã chán ngán với dây chuyền sản xuất chất tạo ngọt nhân tạo. Góc tách cà phê của Vương Khải và nữ chính luôn được căn chỉnh chính xác ở góc 45 độ, giống như báo cáo công việc về việc hoàn thành các chỉ số KPI. Tĩnh Bách Nhiên đã rất thận trọng khi ôm Đàm Tùng Vận trong đường về nhà, đến nỗi anh bị trêu đùa là đang cầm một chai sứ đã được cất giữ trong hầm 10 năm. Còn cảnh quay thường ngày của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, thậm chí cả cảnh quay âng, đều giống như một bộ phim tài liệu về tình yêu. Cô kiễng chân lên phủi bụi trên đầu anh cố tình thẳng lưng để cô không với tới. Hai người cười đến nỗi ngồi xổm xuống đất xoa bụng. Bản chất của việc thở là vứt kịch bản vào máy hủy và để bản năng con người quyết định cảnh quay, hủy bỏ sự hiểu ngầm. Khi kỹ năng nhìn, gặp, sách giáo khoa về biểu cảm vi mô, ánh mắt của Hứa Khải được người hâm mộ gọi là văn chương nhìn vợ của Hàn Đình. Anh ấy cười trước mọi người khi Đàm Tùng Vận kể chuyện cười và vô thức mím môi khi cô ấy cau mày khi đang chỉnh sửa thiết kế. Một chi tiết do người hâm mộ tạo ra từ buổi phát trực tiếp khi Đàm Tùng Vận không thể mở chai nước, Hứa Khải đưa tay ra theo phản xạ, khiến một loạt bình luận nổ ra, không thể diễn tả được trí nhớ cơ bắp này. Màn phản công của Đàm Tùng Vận còn xuất sắc hơn, đáp lại lời trêu chọc tay độc của Hứa Khải. Tốc độ đảo mắt và vành tay đột nhiên đỏ ửng của cô tạo nên một sự tương phản đáng yêu, mang lại cho cô meme, miệng ghét, thân thiện, lan truyền chóng mặt. Cư dân mạng so sánh diễn xuất của cô với Dương Tử, phản ứng sinh lý của Đàm Tùng Vận trước nụ hôn bất ngờ của Hứa Khải, từ đồng tử choáng váng đến hàng mi rung động, dễ đồng cảm hơn nhiều so với cử chỉ nhìn chằm chằm, che miệng, thực thấy của Dương Tử trong Hạnh Phúc Huyền Thoại. Mối quan hệ này thậm chí còn vượt ra ngoài ranh giới thời lượng phim. Trong khi trở về nhà, dùng chuyện tình lãng mạn kéo dài cả thập kỷ để báo trước một cảnh hôn, thì Hứa Khải đã ứng biến một cảnh trong cảnh hậu trường của Ánh Sao, bất ngờ lấy mặt Đàm Tùng Vận và lau tuyết trên mi mắt cô bằng chóp mũi. Đạo diễn hô cắt và khán giả im lặng 3 giây trước khi vỡ òa trong tiếng reo hò. Nhà sản xuất tiết lộ một bí mật tuyển diễn viên, 2 diễn viên hoàn toàn không dùng kịch bản trong buổi thử vai, tự diễn một cảnh hội ngộ xa cách. Hứa Khải cúi đầu giấu nước mắt, Đàm Tùng Vận lập tức lấy lại tinh thần. Giám đốc tuyển diễn viên phía sau màn hình vỗ tay lên đùi và nói, chính là họ. Sự tương phản dễ thương, phản ứng hóa học của chó sói 185cm x thỏ 162cm khi Hứa Khải, 28 tuổi, nhẹ nhàng bế Đàm Tùng Vận, 34 tuổi, trên sân khấu. Khoảng cách chiều cao 23cm đã khiến đám đông hò reo phấn khích. Khuôn mặt baby của Đàm Tùng Vận đã thu hẹp khoảng cách 6 tuổi, trong khi sự điềm tĩnh sớm nở tối tàn của Hứa Khải đã cân bằng khoảng cách tuổi tác, tạo nên một sự cân bằng tuyệt vời. Sự tương phản này càng được thể hiện rõ nét qua ngôn ngữ máy quay, màn trình diễn phản tường đông của Đàm Tùng Vận. Khi cô rón rén kéo cà vạt của Hứa Khải, đã bị anh ta dùng tay trái giữ chặt eo, ép lưng cô vào tường. Cô tức giận dẫm lên giày của anh ta để phản đối, nhưng lại bị anh ta đè bẹp khi anh ta nhấc chúng lên bằng một tay và đặt lên bàn. Cư dân mạng bình luận một cách tinh tế, Vương Khải vững vàng như bức tường chịu lực, Tĩnh Bách Nhiên như rượu vang đỏ, cần phải từ từ thưởng thức. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận như sâu đơ đá, chỉ cần đẩy võ đài là bạn sẽ sảng khoái ngay lập tức. Điều đáng chú ý hơn nữa là mối liên kết ngoài màn ảnh. Trong khi các CP khác cố tình phô trương tình cảm trong các chiến dịch quảng bá, thì các cuộc phỏng vấn của họ lại giống như một màn đối đáp. Đàm Tùng Vận châm biếm rằng động tác nâng tạ của Hứa Khải trông giống như một máy đào giận dữ, và anh ta còn buộc tội cô ăn sầu riêng trước khi quay một cảnh hôn, khiến giới truyền thông phải kinh ngạc khi cô nhảy lên và che miệng anh ta. Phong cách thoải mái, mang tính công việc nhưng không mang tính công nghiệp này đã thu hút người hâm mộ CP cả trên màn ảnh lẫn ngoài đời. Cuộc đình công giảm chiều kích khi diễn xuất sống động, phá vỡ lớp mặt nạ của giải trí gia đình Starlight, không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Một số người đặt câu hỏi về diễn xuất của Hứa Khải trong vai một CEO độc đoán, nói rằng anh ta nói là làm. Với những bình luận tràn ngập màn hình, anh ta nhìn nữ chính như thể cô ấy đang xem một bài thuyết trình PowerPoint. Bước ngoặt đến ở tập 17, sau khi Hứa Khải khởi nghiệp thất bại, cô ấy đang khóc trên sân thượng. Hứa Khải tìm thấy cô, lặng lẽ cởi cà vạt rồi bất ngờ quấn áo khoác quanh người cô và ôm chặt cô vào lòng. Máy quay lia đến những đường gân nổi trên cổ anh và đôi mắt nhắm nghiền, và khán giả đồng loạt phản ứng, diễn xuất thế nào đây?
Hàn Đình đang chiếm hữu cơ thể Hứa Khải. Những tác phẩm tương tự cùng thời kỳ đã tạo nên sự so sánh hoàn hảo. Cảnh khóc của Dương Tử trong Long Ưng 2 bị chỉ trích là nước mắt chảy ròng ròng nhưng ánh mắt cứng đờ, trong khi cảnh suy sụp của Đàm Tùng Vận trong gara thì mặt mũi đầy nước mũi, tay cào xước cửa xe đến mức trắng bệch. Khán giả bình chọn, tỷ suất người xem của Ánh Sao tăng vọt từ 0,8% lên 2,1%, vượt qua con số 0,9% của Long Ưng 2. Ngay cả những nhà phê bình phim khó tính nhất cũng bị thuyết phục khi Hứa Khải mặc áo khoác cho Đàm Tùng Vận. Những nếp nhăn tự nhiên của bộ đồ đã tụt xuống 1/3 khi hai người chen chúc trong tàu điện ngầm. Đầu cô đập vào vai anh vì va chạm và anh vô thức dùng lòng bàn tay đỡ lấy theo phản xạ. Những lỗi của con người nằm ngoài kịch bản này chính là vũ khí tối thượng khiến khán giả quên mất sự tồn tại của máy quay. Bản chất của cảm xúc CP khiến khán giả trở thành những kẻ đồng lõa đập trái tim. Một cặp đôi đỉnh cao đích thực không bao giờ cần phải bị ép buộc vào một mối quan hệ. Khi Internet tràn ngập những video sáng tạo, vũ trụ đình tinh, một số người phân tích hình ảnh phản chiếu thay đổi của Đàm Tùng Vận trong mắt Hứa Khải từng khung hình một. Những người khác photoshop một chiếc ô nghiêng thành cơ thể ướt át của Hàn Đình. Thậm chí các blogger tài chính cũng đang đùa giỡn với meme cẩn thận trò lừa đảo giết lợn mới này. Sau khi xem Ánh Sao, tôi nghĩ việc gặp một CEO hống hách trong khi làm thêm giờ là hoàn toàn hợp lý. Khán giả từ lâu đã chán ngấy những cảm xúc sáo rỗng. Câu "anh sẽ đợi em" của Vương Khải nghe như một ông chủ đang giao việc. Nụ hôn của Tĩnh Bách Nhiên sau một thời gian dài xa cách lại như một nhà khảo cổ đang xử lý cổ vật. Và cảnh quay Đàm Tùng vẫn mơ hồ dùng đầu ngón tay vẽ đường nét của cô khi cô ngủ do Hứa Khải thực hiện đã gây ấn tượng với hàng triệu cư dân mạng. Tôi từng phải lòng bạn cùng bàn và tôi đã lén nhìn cô ấy như thế. Vậy nên khi có người hỏi tại sao lại là trần nhà, câu trả lời phổ biến nhất trên bảng bình luận đã nói lên tất cả. Bởi vì họ không diễn một câu chuyện tình yêu cổ tích mà là những khoảnh khắc thót tim của mỗi người bình thường, những lời bạn muốn nói nhưng lại nuốt vào, những bàn tay bạn muốn chạm vào nhưng lại rụt lại, và một người trên thế giới chỉ muốn làm bạn cười.